hòa trong niềm vui của giáo hội, cùng hòa theo hương tiếng thiên thần vang hòa. Sau đây xin kính mời quý cha, quý tu sĩ cùng cộng đoàn lắng nghe hợp xướng đến từ ca đoàn Gioan Phaolô II thuộc giáo xứ Nam Hải qua ca khúc Một đêm đông giá và ca khúc Tiếng hát thiên thần nhạc pháp. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Chúa cả hoàn vũ.